em báo cá sơ cái nha mọi người. Báo cá nhá cho anh em coi. Quẳng cái này xong nha mọi người. Đấy. Cái rãnh không à mọi người, chứ không có cái gì khác nữa. Thì bãi này là bãi sông Tha La. Thành ra là em lâu rồi mới trở lại câu nha cả nhà. Đây, view rất là đẹp. View bên kia có nhiều anh em rất là đông. Đó, bên đó anh em câu rất là đông. Bên kia bờ. Đó, bên kia sông rất là đông anh em câu. Dài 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 ở dưới đó luôn nha cả nhà, dài dài dưới đó luôn.